Bạn có từng cảm thấy, càng cố gắng kiểm soát cuộc đời thì mọi thứ lại càng rối hơn không? Tôi đã từng như vậy. Có những lúc càng muốn khỏe mạnh thì lại càng bệnh hơn. Có những lúc càng muốn ổn định thì mình lại càng mất phương hướng hơn. Và càng muốn kiếm tiền thì lại càng mất nhiều hơn. Cho đến một lúc, tôi nhận ra một điều. Có những thứ càng buông bỏ thì lại càng có những điều khác tốt hơn. Suốt hơn 20 năm, tôi đã sống trong sự hành hạ của căn bệnh chàm mãn tính. Đêm nào cũng là một cuộc chiến với cơn ngứa và những vết máu trên chân. Tôi từng nghĩ mình đã tạo nghiệp quá lớn, đến mức thần Phật cũng không thể độ nổi. Nhưng rồi, một cánh cửa đã mở ra, không phải bằng thuốc thang, mà bằng một hành trình quay về với nội tâm đầy kỳ diệu của mình. Hôm nay, tôi muốn chia sẻ một hành trình nhỏ của mình, không phải để kể lại câu chuyện của người khác, mà là để nhìn lại chính mình, từ quá khứ đến hiện tại. Đó là một hành trình từ tu mà vẫn khổ, đến khi bắt đầu hiểu được thế nào là tu luyện thật sự. Ở đây tôi thấy có 3 điều đã khiến tôi thay đổi tận đáy lòng mình. Đó là sự tìm kiếm sai cách tu học trong suốt nhiều năm. Một điều nữa là không buông được oán hận dù tưởng mình đang tu. Và cho đến khi, khoảnh khắc tâm mình dừng lại, lúc đó tôi mới thấy sự thật bắt đầu nảy nở trong tâm hồn mình. Nhìn lại quãng đường trước đây, tôi từng nghĩ mình là người có căn tu. Tôi đọc rất nhiều, nghe rất nhiều, suy tư cũng không ít, viết sách, viết truyện cũng nhiều, tìm hiểu rất nhiều về Phật Pháp, tìm hiểu về đạo lý làm người cũng nhiều. Và tôi tin rằng chỉ cần làm nhiều điều đúng, làm nhiều cái đúng của người thường, thì cuộc đời sẽ nhẹ nhàng hơn. Bề ngoài, ai nhìn vào cũng có thể nghĩ tôi là người này sống nội tâm, biết tu, biết hướng thiện. Bên ngoài, tôi có thể tỏ ra bình thản, vô lo, vô nghĩ. Nhưng chỉ có tôi mới biết bên trong mình là gì. Bên trong, luôn là một mớ hỗn độn. Đó là những nỗi buồn không rõ nguyên nhân. Những suy nghĩ tiêu cực luôn được lặp đi lặp lại. Và một cảm giác rằng, mình không có nơi nào thật sự là chỗ dựa. Tôi vẫn dễ nổi nóng, vẫn chấp trước vào đúng sai, vẫn bị cảm xúc chi phối. Và đặc biệt, tôi cảm thấy mình không thực sự hạnh phúc. Ngày đó, có những đêm tôi tự hỏi, vì sao mình đã cố gắng tu rồi mà vẫn khổ như vậy? Nhưng tôi không tìm được câu trả lời. Không có các pháp lý rõ ràng về đúng sai. Không hiểu được các pháp lý về nhân quả. Nên tôi như người lạc lõng giữa dòng nước bao la, rộng lớn. Sau này, khi nhìn lại, tôi mới nhận ra một điều rất quan trọng. Lúc đó, tôi không phải đang tu, mà chỉ đang làm một việc mang tính hình thức của tu. Đó là sai lầm lớn nhất. Điều này đã dẫn đến là nội tâm không thay đổi nhiều. Tôi từng nghĩ rằng làm nhiều việc thiện là tu, giữ hình ảnh tốt trước người khác là tu. Nhưng tôi không hề động đến những thứ sâu hơn, như sự ganh tị, việc oán trách, sự ích kỷ và cái tôi rất lớn bên trong. Ngày đó, tôi né tránh nhìn vào chính mình. Cũng những ngày đó, tôi mang theo oán hận trong tâm nhưng vẫn nghĩ mình đúng. Có những mối quan hệ trong cuộc đời, tôi luôn nghĩ mình là người chịu thiệt. Tôi thấy mình bị tổn thương. Tôi thấy người khác sai. Và tôi giữ điều đó rất lâu trong lòng mình. Dù bên ngoài có thể nói lời bao dung, nhưng trong tâm, tôi không buông được. Điều đáng nói là, tôi không nhận ra đó là vấn đề. Tôi nghĩ đó là bình thường. Khi bước vào tu luyện Đại Pháp, tôi mới nhận ra rằng khổ đau không phải ngẫu nhiên. Trước đây, tôi luôn nghĩ rằng
Vấn đề đó là do người khác làm mình phải ra nông nổi như vậy. Do hoàn cảnh tạo ra như vậy. Và đó là tại số phận mình phải như vậy. Nhưng khi nhìn sâu hơn tôi bắt đầu hiểu. Mọi thứ xảy ra đều có nguyên nhân sâu xa hơn. Những gì xảy ra với mình. Để mình cảm nhận ra. Để mình thấy. Thì đó chính là cái gương phản chiếu cho mình nhận ra vấn đề đó. Vậy tôi đã nhìn thấy nguồn gốc của khổ đau nằm ở đâu? Đó là nó nằm trong chính tâm mình. Chính những điều chấp trước. Những mong cầu, những oán hận. Và không buông bỏ mới là thứ khiến tôi đau khổ. Chứ không phải hoàn cảnh. Bạn có nghĩ vậy không? Trước khi tu luyện Đại Pháp, tôi có một thời điểm, tôi rơi vào trạng thái rất mất kiểm soát. Một chuyện nhỏ thôi, nhưng cũng làm cho cảm xúc bùng lên rất mạnh. Đó là các tức giận, sự khó chịu trong lòng. Và nó không thể dừng lại. Có một thời điểm, tôi rơi vào trạng thái rất nặng nề. Không phải vì biến cố lớn, mà vì những mâu thuẫn rất đời thường như việc trong gia đình, những điều liên quan đến công việc, và những va chạm nhỏ hàng ngày. Nhưng chính những điều nhỏ đó lại khiến tôi bộc lộ hết tất cả những gì chưa tu được. Tôi nhận ra rằng mình dễ bị kích động, mình không chịu được lời nói trái ý, và mình vẫn còn muốn hơn thua với người khác. Và điều khiến tôi nhận ra là tôi hoàn toàn không làm chủ được bản thân. Lúc đó, tôi mới thật sự thấy rõ ràng rằng bao nhiêu năm tu theo môn phái trước đó, nó không giúp tôi kiểm soát tâm mình. Bao nhiêu lý thuyết không giúp tôi vượt qua cảm xúc, và tôi bắt đầu nghi ngờ rằng có phải mình đã đi sai hướng hay không? Chúng ta đang sống trong một môi trường mà mọi thứ đều khiến tâm con người dễ bị kéo đi. Mọi thứ đều hướng ra bên ngoài. Chúng ta hay bị rơi vào cái bẫy người thường. Đó là so sánh hơn thua. Ảo tưởng về sự thành công và các hình ảnh từ bên ngoài. Và ảo tưởng về mình cần được công nhận như thế này hoặc như thế khác. Ngay cả việc tu, đôi khi cũng bị biến thành một hình thức bên ngoài. Nào là ai nói hay, ai uyên thâm, ai nói nhiều, ai là người có đạo hạnh, phẩm chất tốt, thầy nào là dễ mến, dễ gần, thầy nào được ta quan tâm và ưu ái. Lại có người nhìn thấy bề ngoài của người khác mà mang ảo vọng trong tâm. Nhưng chính điều đó lại dễ khiến chúng ta rơi vào một cái bẫy. Đó là ảo tưởng rằng mình đang tu. Nhưng thực ra không phải. Bạn có thấy vậy không? Trong môi trường đó, nếu không thật sự tu nội tâm, tức là không hướng nội, thì rất dễ rơi vào ảo giác rằng mình đang tốt lên. Nhưng thực ra, chỉ là ta đang thích nghi với cái tôi của mình. Có phải vậy không? Có một lần, khi cảm xúc của tôi lên đến đỉnh điểm, tôi thử làm một điều rất đơn giản. Đó là tôi dừng lại và lặp lại một câu nói mang năng lượng tích cực. Ban đầu, nó không có gì đặc biệt. Nhưng chỉ sau một lúc, tâm tôi bắt đầu dịu xuống. Không phải vì vấn đề biến mất, mà vì tôi không còn bị cuốn theo nó nữa. Đó chính là chính chữ vàng mà chúng ta hay niệm. Pháp luân đại pháp hảo. Chân thiện nhẫn hảo. Cũng nhiều lần. Trong lúc tâm tôi cũng rất bất ổn, tôi thử dừng lại. Không phản ứng ngay tức thì. Tôi cũng không tranh luận. Và không đổ lỗi. Chỉ đơn giản là hướng nội. Và tôi tự hỏi. Tại sao mình lại khó chịu như vậy? Điều này có phải là chấp trước của mình không? Và nói với chính mình rằng
Mình không nên tìm lỗi ở người khác nữa. Và thật bất ngờ, tâm tôi dịu xuống rất nhanh. Đó là một trải nghiệm rất rõ ràng đối với tôi. Khoảnh khắc đó, tôi nhận ra rằng tâm mình có thể thay đổi nếu mình thật sự muốn dừng lại. Bạn có thấy vậy không? Từ trải nghiệm nhỏ đã xảy ra với tôi rút ra mấy nhận thức rất sâu sắc. Đó là: thứ nhất, tu không phải là làm nhiều hơn, mà là bỏ đi nhiều hơn. Tức là ta không phải thêm vào những thứ người thường, đưa vào trong tâm và thân của mình những điều không đúng với Đại Pháp. Ta phải buông bỏ những điều người thường đi. Buông suy nghĩ tiêu cực, buông cái tôi, và buông bỏ các phản ứng vô thức trong chính con người mình. Thứ hai là mâu thuẫn ta gặp phải mỗi ngày, không phải để ta né tránh mà để nhìn lại. Mỗi lần khó chịu với người khác thì đó đều là một cơ hội để hỏi. Mình tự hỏi rằng, trong mình đang có mâu thuẫn gì đây? Mâu thuẫn này nó đến từ đâu và ta có bỏ được không? Trước đây tôi hay né tránh mâu thuẫn. Nhưng sau này tôi hiểu, mỗi mâu thuẫn là một cơ hội để thấy rõ bản thân ta và là cơ hội để ta đề cao tâm tính. Thứ ba là bình an không đến từ bên ngoài. Không phải do hoàn cảnh tốt lên, mà là do tâm mình không còn bị dao động như trước nữa. Đây là điều quan trọng nhất. Nếu khi ta không đổ lỗi, ta không tranh hơn thua mà nhìn vào chính mình, tự hướng nội mà tìm, thì khi đó, ta bắt đầu bước vào con đường tu luyện thật sự chân chính. Thứ tư là tu luyện không nằm ở hình thức. Nó không phải là bạn đọc bao nhiêu trang sách mỗi ngày, mà là bạn thay đổi được trong tâm như thế nào mỗi ngày. Nhìn lại toàn bộ hành trình của mình, tôi nhận ra rằng tôi không thiếu cơ hội. Điều tôi thiếu là sự thay đổi thật sự trong nội tâm. Và khi bắt đầu thay đổi từ bên trong, ắt hẳn rằng tâm tôi nhẹ hơn. Do đó mâu thuẫn giảm đi và cuộc sống trở nên hài hòa hơn. Đó chính là không phải vì hoàn cảnh tốt lên, mà chính là do tôi đã khác đi. Tôi cũng tự hiểu rằng khổ đau không phải là sai. Điều sai là không hiểu được ý nghĩa của nó. Tôi đã mất rất nhiều năm để đi tìm những điều ở bên ngoài, trong khi thứ cần thay đổi lại nằm ngay bên trong mình. Và đôi khi, chỉ cần một khoảnh khắc thật sự nhìn lại chính mình, ta có thể thay đổi cả một hành trình dài. Có phải vậy không? Kể từ khi bước vào tu Đại Pháp, tôi đã khác hơn ngày xưa rất nhiều. Nếu có thể nói với chính mình của trước đây, nói với tôi của ngày xưa, tôi sẽ nói rằng, chớ đừng vội tin rằng mình đang đúng mà không biết nguyên lý đúng sai là gì. Chớ nghĩ rằng mình đã hiểu vấn đề nào đó mà không rõ pháp lý của vấn đề đó. Và điều cuối cùng tôi muốn nói với tôi ngày trước là hãy luôn hướng nội mà nhìn chính các hành động của bản thân. Nhìn lại các suy nghĩ của bản thân. Có thể là tu không khó. Khó nhất là ta thật sự đối diện với chính mình. Có phải vậy không? Trong hành trình tu luyện của mình, nếu bạn đã từng cảm thấy mình đang cố gắng, nhưng vẫn cảm thấy mình khổ, nếu bạn cảm thấy không hiểu vì sao mọi thứ cứ lặp lại với mình, hoặc bạn đang trên hành trình tìm kiếm một điều gì đó sâu hơn, hãy chia sẻ câu chuyện của bạn dưới phần bình luận. Biết đâu, chính trải nghiệm của bạn lại là điều giúp người khác thức tỉnh. Và nếu bạn thấy nội dung này có ý nghĩa, hãy nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để cùng nhau trở về với ngôi nhà của chính mình. Trân trọng cảm ơn.